Vịt bằm nhuyễn. Món ăn chủ yếu là sản vật địa phương, các loại bánh dân gian và trái cây theo mùa. Dạo một vòng làng nổi ven sông Mekong, được tận mắt chứng kiến những khoảnh khắc phấn chấn của các cần thủ khi câu được cá, các hoạt động đánh bắt của ngư dân với quang cảnh cồn bãi và thiên nhiên trong lành. Đặc biệt, được thưởng thức món ăn địa phương giúp chúng tôi hiểu thêm về đời sống ẩm thực cũng như phong tục, những giây phút trải nghiệm thú vị khi đến những làng nổi trên sông Mekong. Mang cắt đây phải không anh Trang? Tự làm anh chiều mùa cá đó em làm là cái em bán suốt năm, cái làm có cá mới rồi làm cá mới nữa. Anh Luân cho biết đến mùa anh mua cá linh về ướp muối và ủ chín, sau đó trộn thính để tạo ra loại cá muối có thể bảo quản lâu ngày, ở đây gọi là mắm. Còn đây là món hến cuốn bánh tráng. Hến được người dân Cù Lao chế biến thành nhiều món ngon. Món ngon nổi tiếng nhất có lẽ là món hến cuốn bánh tráng. Chúng tôi đến chợ Cồn Én khi ông Chính dọn hàng hóa chuẩn bị ra về. Sản vật ông bán sáng nay bao gồm các loại rau củ quả được sản xuất tại chỗ, thường được gọi là trái cây miệt vườn. Ngoài măng tre còn có bắp chuối hay còn gọi là hoa chuối. 7.000 ký. Bắp chuối loại gì vậy chú? Này chuối kem, này chuối sát. Bắp chuối này làm gì ăn ngon đây? Làm gỏi. Làm gỏi với mà ta bào nấu chua kìa đó. Cái chợ này bán rẻ chút, người ta chợ trong Thanh Bình đó bán 10.000. Đây là con quay dọn này rồi dọn lên cho mới, chở đồ lên cho mới đây nè, chở hoa. Hôm nay giờ chung nữa lấy hoa cái chở cảnh bỏ ra mối cảnh nữa. Rồi về nghỉ. Đối diện ông Chính là sạp bán mắm của anh Luân, người bán lâu năm ở chợ Tính Long, Cồn Én. Anh Luân cho biết, đến mùa anh mua cá linh về ướp muối và ủ chín, sau đó trộn thính để tạo ra loại cá muối có thể bảo quản lâu ngày, ở đây gọi là mắm. Dạ, cá linh thiên nhiên ở ngoài em làm. Bao nhiêu ký vậy? Có bán chỉ 100.000. 100.000 ký. Dạ. Này tự làm hay là mình mua đi bán lại? Tự làm anh. Có quanh năm bị như thí dụ mùa cá đó em làm là cái em bán suốt năm, cái làm có cá mới rồi làm cá mới nữa. Anh Luân cho biết mắm cá linh có nhiều cách chế biến. Kho cũng được, mà ăn sống cũng vẫn được. Nhưng mà làm chế biến cách nào ngon? Thí dụ mình thích ăn sống thì ăn sống, còn kho thì cũng vẫn ngon, cái nào cũng ngon hết. Dạ. Cá linh có phải là đặc sản ở vùng này không anh? Dạ, đặc sản miền sông nước đó. Anh Luân hướng dẫn chúng tôi cách nhận biết để chọn món mắm ngon. Theo anh Luân, mắm ngon phải có độ mặn vừa, thịt cá mềm và thơm. Mắm ngon là tất nhiên anh dòm lên con mắm nó dịu mà có mùi thơm, tất nhiên là con mắm nó ngon. Chứ anh muối mặn rồi sau này ăn cái con mắm nó không rã mà lại nó không ngon luôn. Chúng tôi chọn mua một phần mắm cá linh mang về làm quà vì hương thơm hấp dẫn tỏa ra từ hộp mắm được trưng bày. Mặt khác, cảm kích vì lòng hiếu khách, lòng tự hào của anh Luân với đặc sản quê nhà. Nửa kilo. Kho ra nó thơm lắm, thơm mà ngon. Này mình làm bao lâu mới bán được? Vậy là thí dụ anh muối con cá vô,
là khoảng 2 tháng mình mới thính là khoảng 1 tháng nữa mình bán mới được. Thì thiếu gấp thêm. Ngon quá, con mắm nó chị cái mùi thơm lên. Ngoài mắm cá linh ra là còn bán mắm gì nữa? Giờ em có bán mắm cá lóc, rồi cá chốt, như 3 loại mắm. Cuộc gặp tình cờ giúp chúng tôi hiểu thêm về cách chế biến mắm cá linh, đặc sản của vùng này. Người bán kiên nhẫn, vui vẻ chào mời, dù khách chưa có ý định muốn mua. Đó là ấn tượng đầu tiên của tôi khi đến chợ này. Tại chợ Cồn Ngán cũng như nhiều chợ khác ven sông Mekong, mắm cá được làm từ cá muối, ủ lâu ngày, kết hợp với nhiều loại gia vị, tạo ra món ngon được sử dụng phổ biến trong bữa ăn hàng ngày hay trong các hàng quán. Cạnh bên là quầy bán thức ăn chay. Dạ cái này là chả đòn người ta làm tàu hũ nè. Dạ rồi sườn non, người ta bó, người ta xay nhuyễn lại, người ta ướp gia vị vừa ăn á. Dạ tương hột. Sườn sáo, bánh lọt. Đây là rằm tháng 7, năm mới 13 mình thôi, ngày mai mới vô rằm. Chủ quầy hàng cho biết rằm tháng 7 nên chị bày bán nhiều thức ăn chay hơn mọi ngày. Món ăn chay được trưng bày bao gồm chả và tương hột. Hai món này đều được chế biến từ đậu nành. Chợ nông thôn nên sản phẩm được bày bán chủ yếu là rau củ quả, đa số được trồng trọt tại chỗ. Có lẽ chợ Tấn Long là cơ sở công ích được hình thành đầu tiên, nên xung quanh chợ khá đông nhà và cửa tiệm tạp hóa được xây dựng. Giữa chợ có bày bán các loại bánh được gói bằng lá chuối, bên trong là nhân đậu xanh hoặc bằng cơm dừa xay nhuyễn kết hợp với đường, đậu phộng. Bao bọc nhân bánh là lớp vỏ được làm bằng bột nếp. Bánh được gói bằng lá chuối có hình chóp, ở đây gọi là bánh ít. Cái này gọi là bánh gì? Bánh ít, Nhân gì? nhân dừa với nhân đậu. Mỗi ngày chị bán được khoảng bao nhiêu trái? 100 cái. Có khi hết, có khi không hết, có khi không hết cái chiều xuống công ty với bán. Hả? 6.000 chị. Còn có tép nữa nè, mua về kia ơi. Chúng tôi đến chợ Cồn Ngán ven bờ sông Mekong vào buổi sáng mùa thu. Khoảng 8 giờ nhưng chợ vẫn khá đông người. Hoa vạn thọ được bán nhiều vào dịp rằm tháng 7 âm lịch, vì vạn thọ là loại hoa tượng trưng của sự trường tồn, lòng biết ơn của con cháu với tổ tiên ông bà. Còn hỏi mày đi. Không.
Theo phong tục người Việt cũng như nhiều dân tộc của các quốc gia châu Á, rằm tháng 7 âm lịch là dịp lễ Vu Lan hay Tết Trung Nguyên, là ngày dành cho người Âm và tỏ lòng biết ơn tổ tiên cội nguồn. Bữa nay là âm lịch là mình ngày mấy rồi vậy em? Dạ 13 tháng 7 anh. Rằm tháng 7 phải không? Dạng thọ này là mình trồng tại đây hay là sao? Dạ tại vườn, tại nhà anh rồi đem cắt ra đây bán nè. Dạng thọ này là mình bán giá bao nhiêu một chục? Dạ em vô bó với anh 20.000 bó. 20. Dạ. Nhỏ thì bán 2 bó 35. Mình bán mỗi ngày đều có bán hay sao? Dạ như gầm lớn với bán. Bữa nay là rằm tháng mấy à? Dạ rằm tháng 7 rồi. Vậy hả? Rằm Dạ. tháng 7 là bán nhiều hơn cơ. Dạ. Thì bán chỉ rằm tháng 7 nè, tháng Giêng với tháng 10 à, chứ ngày thường thì ít có thợ lắm anh. À, giống như dạng thọ gì mà thơm như vậy? Dạ bông thợ Pháp anh. Thợ Pháp nó thơm mà bông nó bự nữa. Ăn cháo là thím Hai ơi. Nắng vàng nhẹ hòa cùng màu sắc rực rỡ của hoa vàng thọ làm cho buổi sáng đầu thu trở nên ấm áp. Chợ Cồn Én không lớn nhưng màu sắc rực rỡ của nhiều loại hàng hóa hòa cùng với âm thanh tạo nên sự sôi động của phiên chợ ven dòng sông Mekong buổi sáng. Năm 45 là 55 60. Nghe gì 5 tấc rưỡi mà dài 6 tấc. Được gai gai. Là cái gì vậy chú? Cái nãy bán vốn lại cho bà Út á. Lấy 6.000 đó thôi chợ đó nhà mà. Nhãn nhiêu chứ? Nhãn 35. Nhãn cái nào cũng có thứ hả chị? Vậy con. Chị lấy con 2 cân nhãn luôn đó. Cần nói riêng á. Ý là ít có 10 cặp thấy không? Hiểu không? Thằng bị theo. Đối diện với sạp bán hoa là sạp bánh ngọt. Cái đó mới kêu là bánh cắp. Ở quê thì thường thường có cái bánh đó là nó đặc sản hơn. Còn bánh da lợn thì ở đâu người ta cũng có. Cái bánh cắp ở cực lắm, người ta ít gói lắm. Mà ta gói thì ta gói lá chuối nhiều. Chị bán hàng cho biết trong rất nhiều loại bánh được bày bán, chị tâm đắc nhất là bánh khoai mì nhân chuối. Theo cách kể tóm tắt của người bán, khoai mì sau khi được giã nhuyễn, vắt lên hết nước, sau đó nguyên liệu khoai mì được trộn với muối và đường, nhưng bên trong nguyên liệu là chuối chín, sau đó đem hấp. Trước đây bánh được gói bằng lá chuối, nay được thay thế bằng ni lông. Phải sử dụng nước cốt dừa. Dạ nước cốt dừa đây. Nó mới là đúng cái móp của nó. Ngoài nguyên liệu là khoai mì, ở đây còn có cách chế biến bằng nguyên liệu nếp. Bánh cắp khoai mì. Bánh khoai mì chuối, ở đây gọi là bánh cắp hay bánh cắp khoai mì.
thức ăn, các loại bánh ngọt và hàng hóa được bày bán ở chợ Cồn Én dịp rằm tháng 7 âm lịch, giúp chúng tôi hiểu thêm về đời sống ẩm thực cũng như phong tục ở làng nổi ven sông. Cồn Én là ốc đảo xinh tươi ven bờ sông Mekong thuộc địa bàn tỉnh An Giang. Để đến Cồn Én, chúng tôi di chuyển trên quốc lộ 30 đến ngã ba thị trấn Thanh Bình thuộc huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp. Chúng tôi theo con đường rẽ hướng ra bờ sông Mekong, sau đó tiếp tục đi tiếp khoảng 3 km nữa là đến chợ Tấn Long Cồn Én. Cồn Én là vùng đất được phù sa bồi đắp, tạo nên một hòn đảo trên sông Mekong, có diện tích hơn 300 hecta. Diện tích nhỏ nên ở đây gọi là cồn. Đường rộng và thông thoáng nên ô tô hoặc mô tô có thể di chuyển dễ dàng. Đất phù sa màu mỡ nên hai bên đường đến Cồn Én vườn cây ăn trái sum xuê bạt ngàn, nhiều nhất là xoài. Ngã ba Cồn Én là trung tâm tỏa ra các hướng. Dưới bóng mát của cây lộc vừng tại ngã ba, chúng tôi có giây phút tĩnh lặng và thưởng thức hương vị cà phê ở giữa Cồn Én, nơi được xem là một hòn đảo đẹp trên sông Mekong. Bất cứ khi nào, ở đây cũng đủ các món ăn vặt và các món đặc trưng của địa phương.
được hình thành do phù sa bồi đắp, nên Cồn Én cũng giống như các làng nổi trên hệ thống sông Mekong, có đất đai màu mỡ. Hoạt động kinh tế chính là trồng lúa, hoa màu, cây ăn trái, các nghề thủ công truyền thống, nuôi trồng và khai thác thủy sản. Gian trục lộ chính xuyên qua Cồn Én là những ngôi nhà mặt tiền khang trang, xen lẫn là vườn cây, ruộng hoa màu, xanh tươi trù phú. Chúng tôi chạy quanh Cồn Én và nhận thấy nhà cửa thưa thớt và tạo một cảm giác thoáng mát, yên bình. Vừa di chuyển vừa ngắm nhìn, cần khoảng 20 phút chúng tôi mới hoàn thành một chuyến dạo quanh Cồn Én. Cuối Cồn Én là bến đò để tiếp tục đi đến các làng nổi khác trên sông Mekong. Nước chảy mạnh từ thượng nguồn đổ về, nên mùa này nước sông Mekong đục ngầu phù sa. Là tuyến giao thông đường sông quan trọng, nên các chuyến tàu tải trọng lớn cứ ngược xuôi trước mắt, giúp chúng tôi thỏa thích nhìn. Dừng chân tại bến đò Cồn Én khoảng 10 đến 15 phút, chúng tôi thấy có một chuyến đò cập bến và chiếc khác lại rời đi.
Do các mặt tiếp giáp với sông nên Cồn Én luôn lộng gió bốn phương. Hiếm khi chúng tôi có được giây phút để dừng chân, phóng tầm mắt để nhìn dòng Mekong hùng vĩ, để căng lồng ngực, hít thở không khí trong lành như buổi sáng nay. Tình cờ, chúng tôi gặp bà Tám Nhiệm với dáng dấp lam lũ tạo tần, đang bày trên sạp gỗ dăm 3 kg bầu bí, mướp và vài 3 kg ốc. Bà Tám cho biết, bán đắt hay ế tùy theo lượng khách qua lại ít hay nhiều, nhưng tiền lời khiêm tốn chỉ có thể giúp bà trang trải cho những khoản chi tiêu cần thiết. Cô bán này là mình trồng bán, mình bắt bán hay là mua đi bán lại? Mua không, người ta tôi đau, tôi không có mặn gì được trang chút. Rồi tôi thấy vậy bây giờ mà không được ở không làm gì. Tôi bán ngày nào được nhiêu nên nhiêu. Thì ngày có bữa hết thì được 40-50 ngàn. Còn không có được thì cũng như ta không. Vậy đó, là bởi vì bán lâu mấy củ bí này. Ốc quắn mua đó, mua 15 bán 20, mà cân nó nhót lắm. 20 ngàn ký ốc quắn ha. Dạ, ốc quắn là ta kêu ốc đắng đó. Mình thì kêu ốc quắn, nó 2 tên. Vậy á. Một ngày cô bán được nhiều ốc đắng này không? Có nhiều đó đó. Ngày hôm qua thì bán được có 1,5 kg bí. 1,5 kg bí về chú quay có gì đâu mà ăn. Là khu du lịch bảnh đi qua bên này đường này thì nhiều quá thì có bán được, già già nha, còn trẻ thì nó đi chơi cũng ít có bán lắm, mà bán 2 bữa nay nó mới héo vậy, nó bán không có chạy được cái nó còn nó héo. Bây giờ kệ. Tuy tiền lời đem đến không nhiều, nhưng công việc giúp bà có thêm niềm vui sống mỗi ngày. Dù còn phải đối mặt với nhiều nỗi lo toan, nhưng qua cách kể vắn tắt câu chuyện buôn bán mỗi ngày, chúng tôi hiểu thêm về sự chất phát thật thà, phóng khoáng, cũng như sự tận tụy chịu khó và niềm tin yêu vào cuộc sống của bà Tám Nhiệm, cũng như những bà mẹ thôn quê Tần Tảo. Trên chút là có cây cầu đi qua Mỹ Luông mới đi về Long Xuyên cũng được, mà chợ mới cũng được. Đường tiện đi không cô? Dạ. Đường dễ đi không? Đi dễ. Đường ngay không ạ, không có đường nào cong hết. Còn đó là đi xuống chợ Tấn Mỹ đó, là đi lên xã Tấn Mỹ. Sự hiếu khách và qua hướng dẫn nhiệt tình của người bán tại bến đò, chúng tôi được biết từ vị trí bến đò Cồn Én băng qua bên kia sông Mekong là Cù Lao Diên, còn gọi là Cù Lao Giang. Qua sông đi tiếp một đoạn là đến cầu bắc qua thị trấn Mỹ Luông thuộc huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang. Từ đây tỏa ra các hướng để đến thành phố Châu Đốc, Long Xuyên hoặc đến các tỉnh thành lân cận của đồng bằng sông Cửu Long, đất chín rồng. Khoảng 15 giờ chiều, cần thủ các nơi đã bắt đầu có mặt tại làng bè Cồn Bình Thạnh, ven dòng sông Mekong. Bởi đây là nơi có nhiều bè cá, mực nước sâu, cá giàu ẩn nấp nhiều. Nên đây cũng là vị trí các cần thủ yêu thích vào dịp cuối tuần.
Dọc theo các bè nuôi cá, chúng tôi thấy có nhiều cần thủ từ các tỉnh Tiền Giang, Vĩnh Long hay từ thành phố Sa Đéc, Đồng Tháp gần đó cũng đến đây trổ tài câu cá. Chúng tôi cũng tình cờ bắt gặp một cần thủ vừa câu được con cá dồ đém có trọng lượng hơn 5 kg. Anh cho biết vào mỗi dịp cuối tuần từ thành phố Vĩnh Long, anh thường di chuyển bằng xuồng máy đến đây để câu cá, vì đây là nơi câu được nhiều cá có kích thước lớn. Không chỉ có những cần thủ chuyên nghiệp, nhiều bạn trẻ ở các địa phương lân cận cũng đến đây câu cá như là một hoạt động giải trí, góp phần tạo nên quang cảnh sống động ở những làng nổi trên sông Mekong. Chúng tôi đến Cồn Bình Thạnh vào buổi sáng đầu mùa thu. Vùng đất cồn bãi ven sông Mekong trù phú thuộc huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp. Dọc theo trục lộ chính DT850, những vườn nhãn bắt đầu vào mùa thu hoạch, tạo nên sự chú ý với khách xa lần đầu đến nơi này. Thẳng hướng rìa Cù Lao, cách trung tâm xã khoảng 1 cây số là Bến Phà, nơi tiếp giáp sông Mekong, cũng là vùng đất bãi bồi, có nghề nuôi trồng thủy sản phát triển rực rỡ, giàu bậc nhất ở đồng bằng sông Cửu Long. Lúc cao điểm có hơn 1.000 lồng bè nuôi trồng các loại thủy sản nước ngọt. Ban đêm từ thành phố Sa Đéc nhìn qua, làng nuôi cá bè Bình Thạnh được sáng ánh đèn giống như thành phố nổi trên sông. Ngoài nghề làm vườn, trồng trang trái và chăn nuôi, ấn tượng nhất khi đến Cồn Bình Thạnh đó là các lồng cá được nuôi san sát ven bờ sông Mekong. Chúng tôi đến cũng là lúc ngư dân bắt đầu thu hoạch mẻ cá đầu tiên trong ngày. Cá điêu hồng nuôi trong bè đến ngày thu hoạch được phân loại, cân đông và đưa vào túi chứa oxy để vận chuyển đến nơi khác. Nghề nuôi cá điêu hồng nói riêng và thủy sản nước ngọt nói chung nhiều lúc thăng trầm, nhưng nhìn chung đã giúp ngư dân cải thiện thu nhập, giúp cho hoạt động kinh tế ở vùng đất cồn ven sông Mekong trở nên sôi động.
Cù Lao hay còn gọi là đảo trên biển hoặc trên sông. Trên sông, cách gọi Cù Lao hay cồn được sử dụng nhiều hơn. Lưu vực hạ lưu sông Mekong Việt Nam có hơn 70 cù lao lớn nhỏ, nên đó cũng là các làng nổi trên sông Mekong. Do được bồi đắp bởi phù sa sông Mekong, nên ở các cù lao, đất đai màu mỡ và cây cối tốt tươi. Chúng tôi gặp ông Châu Nhật Bình, dân địa phương thường gọi là ông Tám Bình, là chủ vườn nhãn, có diện tích hơn 1 hectare ở cồn Bình Thạnh. Ông Tám cho biết, thông thường đến tháng 6 âm lịch hàng năm là nhãn ra hoa và đậu trái. Nhưng ở đây, nhà vườn điều khiển cho trái vụ nghịch, mỗi năm cho 2 lần thu hoạch, rằm tháng 7 và rằm tháng Giêng. Vì vào dịp này, nhãn sẽ bán được giá cao. Bây giờ hiện nay á, thì cái giá ở thị trường là nó 20.000. Nếu một con nhãn đó thì mình làm trúng cũng phải hơn 1 tấn. Đúng không? Còn tiếp tục vụ sau nữa. Cái vụ là tháng 7 nghịch, thì tới tháng Giêng nó cũng nghịch nữa. Thì cũng có giá hoài. Vậy đó. Mỗi một công nhãn như vậy thì... Bây giờ là nó được là 1 tấn. Hơn 1 tấn. Nhưng bây giờ là 22.000 kg rồi. Bây giờ chi phí cũng còn 15.000 kg. Các cái khác đâu có bằng cái nhãn được. Bây giờ người ta mới tiếp tục trồng nhãn nè. Chúng tôi đến vườn ông Tám đúng vào dịp đầu tháng 7 âm lịch, khi nhãn sắp vào thu hoạch. Cây đang mang trái xoay quằn, tạo cảm giác về vùng Cù Lao yên bình và trù phú. Nhiều đây là thấy 3 kg nè. Nó còn lớn không chú? Trời ơi, lớn dữ lắm. Bằng cái liu. Chú trồng nhãn năm nay là được bao nhiêu năm rồi chú? 32 năm. Này. Nhưng mà có một số 32 năm rồi bắt đầu nó trúng, nó khá, nó bắt đầu là làm tiếp tục tới giờ. Hết 12 công nhãn luôn. Nhãn lông này nó ngon là nó ngon làm sao? Tất nhiên là nó quý, cúng nó thơm. Đúng không? Thành ra cái vụ đó đó. Chủ yếu là nó thơm thôi. Nhưng mà cái cơm thì nó cũng dày đó, nếu mà để cho nó bự cỡ này nè, cơm vậy đó. Chưa nữa đó. Còn lớn nữa hả? Còn nữa. Chưa mà. Trời. Cái kia lớn dữ lắm luôn á. 10 ngày nữa không biết ha. Thường á, gặp tháng 7 là nó mua một lái là mua ngày 3-4 tấn. 13, 12, 13, 14 là bẻ. Vậy đó. Thơm ha. Thơm. Chưa thơm đâu. Mà nếu mà nó chín là đi mà ở ngoài chạy ngang là nó thơm kiểu nổi luôn. Thơm phức luôn á. Ông Tám cho biết 1.000 mét vuông nhãn sẽ cho năng suất hơn 1 tấn trái mỗi vụ, với giá bán dao động 20.000 đến 30.000 đồng 1 ký. Trừ chi phí chăm sóc khoảng 25%, nhà vườn sẽ có thu nhập cao từ cây nhãn. Ông Tám cho biết, cồn Bình Thạnh là một trong những làng nổi đầu tiên trên sông Mekong trồng giống nhãn lông. Ở đây còn gọi là lông nhãn. Lúc nhiều nhất, diện tích nhãn lông lên đến hàng trăm hectare. Vì người ở vùng đất Cù Lao giỏi nghề vườn hay mạo hiểm đắp đê ngăn nước để trồng cây ăn trái, kết hợp đất đai màu mỡ, nên các giống trái ngon đều được trồng đầu tiên, trong đó có giống nhãn lông. Thập niên 90 của thế kỷ trước, lông nhãn bán được giá rất cao. Mỗi tấn nhãn bán lúc vụ nghịch có thể mua gần cả lượng vàng, nên nhiều nhà vườn ở đây trở nên giàu có nhờ cây nhãn.
Để có được những vườn cây trái triệu quả như vậy, nhà vườn ở cùng Bình Thạnh phải vất vả đắp đê, lập vườn ngay từ lúc cồn vừa mới nổi lên khỏi mặt nước sông Mekong. Qua bao thế hệ, người dân cùng Bình Thạnh mới xây đắp nên những vườn cây trái xanh tươi như vậy. Dưới tán cây rợp bóng mát và lộng gió bốn phương, nghe kể lại chuyện lập nghiệp lập vườn ở đất Bảy Bồi cồn Bình Thạnh, có thể cảm nhận nỗi vất vả gian truân của những thế hệ đi trước, với óc khám phá để tạo nên những ốc đảo trù phú dành cho thế hệ kế tiếp. Đất Bồi đến đâu, vườn tược được mở rộng đến đó. Hơn 40 cụm đê bao lớn nhỏ được bồi đắp, xây dựng theo thời gian để tạo nên vùng đất Bình Thạnh trù phú với diện tích hơn 3.100 hectare. Cồn Bình Thạnh cũng như những làng nổi khác trên sông Mekong, nhà cửa được hình thành thường gian các sông rạch để thuận lợi cho việc đi lại, vận chuyển hàng hóa. Khi chưa có đường bộ, cồn Bình Thạnh có hơn 100 hộ chuyên mua bán, vận chuyển trái cây bằng ghe xuồng vào lúc cao điểm. Len lỏi trong các xóm ấp, chúng tôi đi trong bạt ngàn cây trái của vùng cồn Bình Thạnh. Đó cũng là điều dễ bắt gặp khi đến các làng nổi trên sông Mekong thuộc địa phận Việt Nam. Giống như những làng nổi khác trên sông Mekong, cồn Bình Thạnh cũng được xây dựng từ khi đất Bãi Bồi vừa nổi lên lé đé khỏi mặt nước vào mùa nước kiệt. Khi đó, cư dân từ các vùng lân cận đến đây dùng len xây đê bao từng cụm nhỏ. Trải qua nhiều năm bồi đắp, từng cụm vườn có bờ bao kiên cố được hình thành. Lúc đầu, giao thông bộ giữa các ấp đi theo các lối mòn, dần dần được đầu tư nâng cấp thành những con lộ bê tông nối liền hơn hàng chục khu đê bao trên toàn cồn Bình Thạnh. Nhiều người ở cồn Bình Thạnh bảo rằng đó là kỳ tích vì vừa hiến đất làm đường, đóng góp công sức, tiền bạc hàng chục năm để có được kết quả này. Ở cồn Bình Thạnh, cây trồng luôn được thay đổi để phù hợp nhu cầu thị trường. Khi mới lập vườn ở đất cồn Bình Thạnh, đất được trồng lúa, sau đó được chuyển thành vườn cây ăn trái. Khi lập vườn, chủ vườn thường chọn cây hoa màu trồng xen với cây ăn trái lâu năm nhằm lấy ngắn nuôi dài. Khi cây ăn trái cho năng suất ổn định, chủ vườn bắt đầu chuyên tâm canh tác một hoặc hai loại cây ăn trái chủ lực như xoài, chanh, nhãn hoặc sầu riêng. Mỗi bờ đê vừa có nhiệm vụ bảo vệ vườn, vừa là lộ giao thông. Từ những lối mòn, đường đất sình lầy vào mùa mưa, nay trở thành những con lộ phẳng phiu. Hiện nay, lộ bê tông đã nối liền các ấp thay thế lối mòn đường đất trước kia. Ước tính, chiều dài các con đường cộng lại vượt hơn 60 km. Sự trù phú và nhịp sống sôi động ở cồn Bình Thạnh không chỉ giúp chúng tôi nhận biết thêm về sinh cảnh tự nhiên đặc sắc, mà còn giúp chúng tôi hiểu thêm một phần về con người, về ẩm thực phong phú nơi này.
Từ những con đường yên tĩnh xanh mát của cây trái, chúng tôi đến Đình Bình Thạnh. Tọa lạc trên một khuôn viên rộng, thoáng mát, xung quanh được bao bọc bởi vườn cây ăn trái, tạo nên cảm giác u tịch, thanh bình. Phía trên chánh điện của đình cho thấy Đình Bình Thạnh được thành lập năm 1955 và được tu sửa năm 2014. Khi đặt chân khai phá vùng đất mới, người Việt ở vùng hạ lưu sông Mekong thường bắt đầu với việc xây dựng các cơ sở không ít nhằm phục vụ nhu cầu của đời sống như lập chợ, xây cầu, đắp lộ. Đồng thời, đình chùa miếu giỏ cũng được thành lập nhằm thỏa mãn nhu cầu văn hóa tinh thần ở mỗi thôn làng. Đình thờ thần Thành Hoàng, vị thần cao nhất ngự trên cõi thiên của làng, bảo hộ cho dân làng gặp mưa thuận gió hòa, làng xóm được yên bình, ấm no sung túc. Đình Bình Thạnh được thành lập có lẽ cũng xuất phát từ những nhu cầu văn hóa ấy. Không gian thoáng đãng xanh mát, yên tĩnh và có phần u tịch. Đến thăm Đình Bình Thạnh giúp cho chúng tôi hiểu thêm về lịch sử khai phá vùng đất bãi bồi của những làng nổi ven sông Mekong, một trong 9 dòng sông lớn của thế giới. Người dân ở cồn Bình Thạnh thường đến mua sắm ở chợ Miễu Trắng vào buổi sáng. Chợ cách trục lộ chính vài trăm mét.
Chúng tôi đến chợ lúc 8 giờ sáng nên đã thương người, chỉ còn lác đác người đến muộn. Nhưng vẫn có thể chọn mua những loại rau củ quả, bánh ngọt dân gian và các loại thực phẩm đồ khô. Các loại thủy hải sản cũng được bày bán khá nhiều, như cá heo nghệ, cá sác, cá cơm, cá chốt hay cá bóng đen. Người bán cho biết chúng được nuôi trồng, đánh bắt từ sông Mekong. Sự giản dị, thân thiện và hiếu khách là điều dễ bắt gặp khi chúng tôi đến cồn Bình Thạnh hay các cù lao khác trên sông Mekong. Bó rau, con cá hay những món ăn dân dã được bày bán ở chợ đã cho thấy ẩm thực đặc trưng cũng như tính cách, tâm hồn giản dị chất phác của con người miền sông nước. Giữa cồn Bình Thạnh là con lộ xuyên qua các ấp để từ đây có thể băng qua thành phố Sa Đéc hay các địa phương vùng Đồng Tháp 10 như tỉnh Long An và Tiền Giang theo trục quốc lộ N2 và quốc lộ 1. Gian lộ, chúng tôi dễ bắt gặp những sạp trái cây được bày bán như nhãn, xoài, mận ổi và hầu như được bày bán quanh năm. Tình cờ, chúng tôi gặp anh Nguyễn Thanh Sang, chủ vựa trái cây ở ven đường. Anh Sang cho biết, nhãn này anh mua của nhà vườn, sau đó anh bán sỉ và lẻ cho khách vãng lai, các chợ ở thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Đông Nam Bộ. Ngon nhãn cồn thì nó phải ngon anh ơi, chứ nhãn biệt khác thì nó không bằng đâu, không lợi. Ngon hơn nha. Ngon hơn, nó mẫu mã đồ từ trái tới ấy thì nó đẹp, cơm nhiều hơn. Nó được hai loại nhãn, nhãn lông, nhãn xuồng là nổi tiếng nhất. 10-20 năm về trước, cồn Bình Thạnh là một ốc đảo. Giao thông bộ là đường đắp đất và cầu khỉ. Bây giờ đường bộ trải nhựa, trắng bê tông xi măng, nối liền đến tận các xóm ấp của Cù Lao, có diện tích hơn 31 km², cùng với điện lưới quốc gia đã đem đến ánh sáng văn minh cho ốc đảo heo hút và cách trở ngày nào.
Để đến Cồn Bình Thạnh theo đường cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận, chúng tôi rẽ vào thành phố Cao Lãnh theo hướng quốc lộ 30. Đến ngã tư thuộc xã Mỹ Long, rẽ trái để đến Cồn Bình Thạnh thuộc huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp. Đây cũng là hướng ra bến phà để đến thành phố Sa Đéc. Từ vị trí ngã tư Mỹ Long có thể đi tiếp để đến các điểm du lịch, các địa phương vùng Đồng Tháp 10 như tỉnh Long An, Tiền Giang và thành phố Cao Lãnh, thủ phủ của tỉnh Đồng Tháp. Chiều nay, tại làng bè ven sông Mê Công, ngó qua bên kia là thành phố Sa Đéc thuộc tỉnh Đồng Tháp. Anh Dương Hữu Sang, chủ bè cá, thích đãi món cá xác kho lạc. Món ngon làm chúng tôi nhớ đời. Sự nồng hậu mến khách của gia chủ khiến người ít có khả năng từ chối như tôi cũng đôi lúc e ngại, vì anh luôn dành cho khách những con cá to nhất trong nồi. Anh Sang bảo chúng tôi phải ăn thật nhiều rau kết hợp, vì vị đắng chát của các loại rau tập tàng có tác dụng đánh gục vị béo ngậy của món cá xác kho lạc. Không chỉ yêu cầu khách ăn nhiều rau cá, anh Sang còn tiết lộ cỏ xước còn có tính dược như thanh nhiệt, giải độc, nhất là với những người hay thức khuya dậy sớm. Vậy là chúng tôi cứ ung cho mình cái quyền tự do ăn uống mà không từ chối phát nào. Sau bữa tiệc cá xác kho lạc chấm với rau tập tàng mọc trên đất bãi bồi như lục bình, cỏ xước, rau dừa, tôi cứ bị ám ảnh bởi suy nghĩ không hiểu từ khi nào con người dùng đất cồn bãi ven sông lại khám phá ra món cá xác kho lạc, loài cá sông có vị béo, ăn kèm với các loại rau dân dã có vị đắng chát nhưng hậu ngọt, tạo nên công thức ẩm thực tuyệt nhất trần đời đến như vậy. Bữa ăn ngon với góc nhìn lộng lẫy, với đủ mọi âm thanh rộn rã của đời sống ven dòng Mê Công, với sự nồng hậu mến khách, đặc biệt là tài chế biến của chủ nhà, khiến chúng tôi cảm nhận phần nào về vẻ đẹp của bữa ăn, vẻ đẹp của ẩm thực Cù Lao, với sự bình dị chân chất. Đó là khoảnh khắc tuyệt vời mà dòng sông này mang đến. Bữa nay là ngày đầu tiên chúng tôi đến Cồn Bình Thạnh, một hòn đảo trên sông Mê Công, có diện tích hơn 30 km vuông, để một sở thị những ngư dân câu cá trên vùng đất cồn bãi, nơi mệnh danh là vùng đất trù phú bậc nhất trên dòng sông hùng vĩ này.
Sáng sớm, xung quanh các dãy bè là những ngư dân đang hành nghề chài lưới. Vì bốn bề sông nước nên đánh bắt và nuôi trồng thủy sản cũng là nghề thế mạnh của cư dân nơi này. Dòng sông sâu và nước chảy xiết, tôm cá thường gom về ẩn nấp xung quanh làng bè nên hình thành ở đây nghề xúc cá. Chúng tôi kiên trì bám theo chiếc xuồng vớt cá của ngư dân. Nhưng có thể thấy việc tìm cá trú ẩn quanh những chiếc bè không dễ chút nào. Và đây là nghề khá vất vả vì vừa bơi vừa cầm vợt xúc cá. Công việc nhọc nhằn nhưng đôi khi chẳng mang đến kết quả. Vậy là chúng tôi tháp tùng cùng anh Nguyễn Tiến Hiếu, một cần thủ kỳ cựu, thường xuyên có mặt xung quanh làng bè. Sau một hồi rảo quanh các bè, anh Hiếu đã tìm được một vị trí tốt để thả mồi. Sông Mekong đoạn này có vị thế đẹp. Nhìn qua phía bờ bên kia sông là thành phố Sa Đéc. Đằng xa là những xuồng hành nghề xúc cá. Hầu như đời sống ngư nghiệp
diễn ra ở vùng Cồn Bãi luôn sôi động. Trong khi đó, các bè bên cạnh cũng có nhóm bạn trẻ thả mồi câu, làm cho buổi chiều trên làng bè ven sông Mekong càng trở nên sôi động. Gặp người địa phương, khách phương xa đến hay những cư dân ở vùng lân cận, hầu như ai cũng dành sự thiện cảm với vùng đất Cồn Bình Thạnh. Còn với chúng tôi, được chứng kiến những hoạt động sinh kế với những con người hiền hòa, mến khách, đó là những khoảnh khắc tuyệt đẹp trên dòng Mekong lúc này. Có nhiều nơi em đã đi ở miền Tây mình thì ở nơi này em thấy nó có cái gì hay không em? Có nhiều cái hay lắm. Thỉnh thoảng thì em cũng qua đây cũng thường. Hay nhất là gì? Em thấy qua đây thấy em thấy thoải mái. Thoải mái ha. Em thích như vậy. Cái cảnh sông nước ha. Cảnh sông nước làm cho em thấy cuộc sống mình thấy nó không còn trong đầu mình không còn bó buộc. Cảm ơn em ha. Rồi.
Chiều đến, các hoạt động sinh kế xung quanh làng bè càng trở nên sôi động. Chúng tôi trở lại vị trí xuất phát, cũng là lúc anh Hiếu câu dính cá. Thử xem đó là cái gì. Thì ra đó là con cá lăng có trọng lượng hơn 1 kg. Cá lăng là loài cá cho chất lượng thịt ngon. Chúng được đánh bắt nhiều trên sông Mekong. Cá to được tìm thấy có trọng lượng hàng chục ký. Có lẽ buổi câu cá chiều nay là ngày bội thu của anh Hiếu ở cồn Bình Thạnh. Sông Tiền, một trong 2 nhánh của sông Mekong, khi chảy vào địa phận Việt Nam có chiều dài khoảng 250 km. Tại vị trí cồn Bình Thạnh là đoạn giữa. Từ đây còn khoảng hơn 100 km nữa sẽ ra đến Biển Đông. Những vườn cây trái sum xê, những bãi bồi trải dài với lục bình và các loài rau cỏ quang dại xanh mượt cho thấy phù sa màu mỡ mà dòng sông Mekong mang đến, bồi đắp cho vùng đất cồn bãi và nhiều thế hệ được nuôi lớn từ vùng đất này. Chiều đến cũng là lúc các cần thủ trở về.
Một con cá rô đếm có trọng lượng hơn 5 kg vừa được nhóm thợ câu khoe trước ống kính máy quay phim. Đếm. Nói xấu hả? Cái vừa đếm mà đâu phải nuôi. Câu phải không? Ông phải lấy cần câu con móc vô thả này tao quay đó đúng không câu đó không cầm nó. Quay vô con. Ê. Dép. Không có, tao phóng lên đài. Không có gì đâu. Nghe sợ hết sợ. Quay được rồi. Xô ra để nó gài. Đừng quay ngừ nha. Không có gì đâu. Nghe sợ hết sợ. Con cá rồi luôn đó. Nè. Nhìn lại đây. Vợ chữ rồi, vợ nói em rồi. Nè, đây. Trời ơi, chụp hình hả? Tình cờ, chúng tôi gặp ông Mười Nhân, một cần thủ lâu năm và cũng là một khách quen ở cồn Bình Thạnh. Ông Mười Nhân cho biết, vào dịp cuối tuần, ông thường từ thành phố Vĩnh Long xuôi dòng Mekong để đến cồn Bình Thạnh. Tham gia các hoạt động ở đây khiến ông yêu mến hơn vùng đất này. Ví dụ như ở trong tuần như vậy, ngày nào là anh đến đây anh câu anh Mười? Khoảng sáng khoảng cỡ 6 giờ mấy 7 giờ là tôi có mặt ở đây.
tuần thì tôi đi thứ bảy chủ nhật nhiều, 2 ngày đó là nhiều. Tôi dạng tôi câu giải trí mà vừa có cá ăn có tôm. Lâu lâu em đến đây cảm thấy mình phải nói là yêu mến cái vùng đất này á anh Mười. Đúng là cái vùng này an lành lắm. Quá trời đẹp. Đằng xa là bến phà nối liền cùng Bình Thạnh với thành phố Sa Đéc, nên việc đi lại đã trở nên dễ dàng. Dạo một vòng làng nổi ven sông Mekong, được tận mắt chứng kiến những khoảnh khắc phấn chấn của các cần thủ khi câu được cá, các hoạt động đánh bắt của ngư dân với quang cảnh cồn bãi và thiên nhiên trong lành.
Đặc biệt, được thưởng thức món ăn địa phương đã giúp chúng tôi có những giây phút trải nghiệm thú vị khi đến cồn Bình Thạnh, một ốc đảo xanh tươi, trù phú, được kiến tạo bồi đắp bởi phù sa của dòng sông mang lại. Tiếp nối chuyến vòng quanh các làng nổi trên sông Mekong, bữa nay chúng tôi đến cồn Tân Thuận Đông vào đầu giờ chiều, thời điểm bắt đầu họp chợ. Mây đen dần vũ nhưng nhanh chóng chuyển sang trạng thái trời quang mây tạnh, và cồn Tân Thuận Đông chào đón chúng tôi trong bầu không khí trong lành dễ chịu. Nằm giữa sông Mekong nên cồn Tân Thuận Đông mát rượi và lộng gió bốn phương. Trên con đường làng cạnh bờ sông, các gian hàng thức ăn được bày bán. Đây là chợ ẩm thực chuyên phục vụ cho khách du lịch. Món ăn chủ yếu là sản vật địa phương, các loại bánh dân gian và trái cây theo mùa. Khách đến tìm hiểu, thưởng thức ẩm thực ở chợ Tân Thuận Đông hầu như ai cũng cảm thấy thú vị. Đó là cảm nhận đầu tiên khi chúng tôi đến chợ này. Vì ngoài thức ăn đặc trưng, đa dạng và đậm chất dân dã, thôn quê, thực khách còn được thưởng thức cảnh sắc thiên nhiên rực rỡ với không khí trong lành. Xuất hiện trong khung hình ở chợ quê là điều được nhiều người yêu thích, vì ai cũng dễ chọn được bối cảnh đẹp của chợ quê xứ Cồn. Gian hàng cô em với món bánh lá mít được nhiều thực khách chọn mua. Ở đây, các món bánh dân gian được bày bán khá phong phú. Chợ được nhóm họp vào đầu giờ chiều ngày thứ Bảy hàng tuần và thu hút nhiều khách đến thăm. Có lẽ thưởng thức vài món bánh dân gian là sở thích của nhiều người. Không gian thoáng mát, trong lành ở đầu Cù Lao là địa điểm lý tưởng để họp chợ. Từ cồn Tân Thuận Đông nhìn qua là sông Mekong ôm trọn lấy thành phố Cao Lãnh, nên cồn Tân Thuận Đông là ốc đảo nổi lên giữa dòng sông. Từ đây có thể thấy nhiều cồn lớn nhỏ, cũ và mới nổi lên trên dòng Mekong, dòng sông hùng chỉ của thế giới. Bên cạnh quầy bán cơm lam là quầy ốc. Chủ quầy bán hàng cho biết ốc ở đây bao gồm ốc bươu và ốc lát, tất cả được đánh bắt tại chỗ. Còn ở bên đây cạnh bên là món hến sông. Cái hết mình mò con gái là nó to, còn mà cứ người ta cào á thì có nhỏ có lớn, còn đây của em đặc biệt là em bắt còn bán là đang muốn mà phải con mắt to như vậy. Dạ, em lựa lại đó. Hến sông được khai thác tại chỗ, mỗi tuần chỉ bán có một ngày, nên hến được đánh bắt và chọn lựa khá cẩn thận.
Còn đây là món ốc bươu nhồi thịt. Đây là món bắp đùm được chế biến từ bắp dại nhuyễn trộn với chất béo của dừa, sau đó hấp chín. Mùi thơm dịu đặc trưng của bắp nếp kết hợp với vị béo của dừa tạo nên hương vị khó quên. Còn đây là bánh cuốn được chế biến từ bột gạo. Hương thơm của lá dứa kết hợp với chất béo của dừa và bột gạo mềm mịn. Bánh đậu 30 ngàn chục. Dạ 30 ngàn chục. Chục cái là ở trong bột với lá dứa. Chị là dân địa phương hay nơi khác đến? Dạ em dân địa phương ở đây. Chị ở đây chị bán những cái món ăn gì rồi chị giới thiệu? Dạ em bán bánh đúc với bánh cuốn. Dạ bánh đúc, cái này là bánh cuốn. Cái này là màu lá dứa, còn này là màu lá cẩm. Hương thơm của lá dứa kết hợp với chất béo của dừa và bột gạo mềm mịn, tất cả được hòa trộn và tạo nên món bánh quê dân dã, chắc chắn sẽ làm thực khách khó quên. Từ hạt gạo được chế biến thành bột, người dân nơi này đã kế thừa, sáng tạo ra hàng chục món bánh khác nhau. Các món bánh này thường được gọi là bánh quê hay còn gọi là bánh dân gian. Đây là món tép chiên bột. Còn đây là món hến cuốn bánh tráng. Thông thường, nguyên liệu là thịt, tôm hoặc tép, thì người dân ở Cù Lao thay thế bằng hến. Món này được chế biến khá đơn giản, gồm hến sau khi luộc chín được đậy sạch. Nguyên liệu kết hợp là bún, rau mùi, xà lách, dưa leo, xoài băm nhuyễn. Tất cả nguyên liệu này được cuộn tròn trong miếng bánh tráng mỏng, được chế tạo từ bột gạo để tạo thành món hến cuốn bánh tráng. Gia vị gốc được chấm với món hến cuốn bánh tráng là nước mắm tỏi ớt, bao gồm nước mắm, tỏi, chanh, đường. Cù Lao là vùng cồn bãi, được bao quanh bởi 4 bề sông nước, nên hến sông có nhiều hơn nơi khác. Vì vậy, ở đây có nghề khai thác hến. Ở đây gọi là nghề cào hến hay mò hến. Hến được người dân Cù Lao chế biến thành nhiều món ngon. Món ngon nổi tiếng nhất có lẽ là món hến cuốn bánh tráng. Tuy món ăn đơn giản, nhưng chế biến cũng thật kỳ công. Bởi món ăn này là sự kết hợp hài hòa của nhiều loại nguyên liệu, từ hến được đánh bắt dưới sông đến các loại rau quả, nước chấm. Chỉ riêng nước chấm cũng là sự khéo léo, công phu trong pha chế. Từ nguyên liệu địa phương
kết hợp nguyên liệu của nhiều vùng miền với đủ thành phần dinh dưỡng, màu sắc và mùi vị, tạo nên món hến cuốn bánh tráng ngon nổi tiếng của xứ Cồn. Và có thể xem món hến cuốn bánh tráng là đỉnh cao của nền ẩm thực ở những làng nổi ven sông Mekong. Nếu có dịp, bạn hãy đến đây để thử ăn món hến cuốn bánh tráng một lần cho biết. Các đảo ở hạ lưu sông Mekong thường được gọi là Cù Lao hay Cồn. Cách gọi là Cồn thường được áp dụng ở địa hình có diện tích nhỏ như Cồn Tân Thuận Đông có diện tích hơn 1.400 hecta, là đơn vị hành chính cấp xã thuộc thành phố Cao Lãnh, thủ phủ của tỉnh Đồng Tháp. Để đến được chợ nông thôn ở Cồn Tân Thuận Đông, từ vị trí phường 4, trung tâm thành phố Cao Lãnh, chúng tôi men theo con lộ Hòa Đông nằm cạnh con rạch giữ nước sông Mekong vào nội ô thành phố. Con đường dài khoảng 4 km, rợp bóng mát và sạch đẹp để đưa chúng tôi đến bến đò băng qua sông Mekong để đến Cồn Chài. Cồn Chài hay còn gọi là Cồn Tân Thuận Đông. Trước mắt chúng tôi là một cù lao xinh đẹp nằm thấp thoáng đằng xa trên sông Mekong. Gió lồng lộng và quang cảnh xanh tươi trù phú của những ốc đảo trên sông Mekong khiến chúng tôi có một cảm giác thú vị. Khoảng 10 phút di chuyển, chiếc phà nhỏ đưa chúng tôi cập bến. Xoài là cây trồng chính, nên khắp nơi ở Cồn Tân Thuận Đông là những vườn trái cây bạc ngàn. Những con rạch nhỏ giữ nước phù sa chạy xuyên qua những khu vườn xanh mát với dòng nước lững lờ, tạo nên một quang cảnh đẹp, xanh mát và bình yên đến lạ thường. Từ vị trí mỏm đất ở cuối Cồn Tân Thuận Đông, nhìn về phía đằng xa là cầu Cao Lãnh bắc qua sông Mekong, đoạn thuộc tỉnh Đồng Tháp. Có lẽ với vị trí đắc địa và phong cảnh thiên nhiên hữu tình, nên nơi đây được chọn làm điểm họp chợ vào dịp cuối tuần.
Sau 30 phút di chuyển bằng xe gắn máy, chúng tôi đã thực hiện xong một vòng dạo quanh cồn Tân Thuận Đông. Vị trí phía bên kia của làng nổi là bến đò để đi đến một làng nổi kế tiếp, đó là Cồn Lân hoặc những điểm đến kế tiếp thuộc huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp hay huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang. Còn vị trí chúng tôi đang đứng có tên là Cồn Chài. Tại vị trí này, chúng tôi chợt nhận ra may mắn có một khoảnh khắc đắm chìm trong quang cảnh thiên nhiên trong lành với con người thân thiện. Để hiểu thêm về thiên nhiên, con người, phong cách sống và ẩm thực của làng nổi trên sông Mekong. Được bồi đắp bởi phù sa, nên các cù lao ven sông Mekong là những làng nổi trù phú với cây cối tươi tốt quanh năm. Tại bãi bồi giáp sông của Cồn Ngán là những ruộng bắp xanh mượt. Cây ngô, dân địa phương thường gọi là bắp, là một trong những cây trồng phổ biến cho chất lượng và năng suất cao ở vùng đất cồn bãi ven sông. Bao gồm các giống bắp như giống bắp nếp, bắp ngọt và bắp lai, cũng là cây trồng gắn bó lâu năm với nông dân nơi này. Đặc biệt là giống bắp nù xanh, hay còn gọi là giống bắp nếp địa phương, cho đều hạt, dẻo mịn và thơm lừng khi nấu chín. Buổi trưa yên tĩnh, dạo quanh một vòng ruộng bắp ven sông, ngắm ruộng bắp đang trổ cờ với không gian mênh mông bát ngát, chúng tôi như tìm được những giây phút tĩnh lặng, bình yên. Hầu như ở các cù lao ven sông Mekong, nhất là đoạn thượng nguồn, bạn sẽ dễ tìm thấy những ruộng bắp hay ruộng lúa hoặc những vườn cây ăn trái tốt tươi như vậy. Thỏa thức ngắm nhìn không gian mênh mông, xanh mát của Cồn Én. Đến trưa cũng là lúc bụng đói, chúng tôi ghé quán bánh xèo ven đường để thưởng thức món ăn phổ biến nơi này. Buổi trưa vắng khách nhưng không làm chúng tôi thất vọng vì nguyên liệu được chuẩn bị sẵn và việc chế biến diễn ra nhanh chóng. Đáng chú ý nhất là nguyên liệu tươi ngon. Do chiếc bánh có giá bình dân nên thiết kế nhân bánh cũng đơn giản, bao gồm giá đậu xanh, bông điên điển và thịt vịt băm nhuyễn. Màu vàng rực của hoa kết hợp với màu trắng tinh của giá đậu, màu vàng nhẹ của vỏ bánh. Sự kết hợp hài hòa nên nhìn thôi cũng đủ no mọi giác quan. Thành phần nguyên liệu tuy ít nhưng hài hòa, như vậy đã là tuyệt vời về sự đơn giản, thanh đạm. Thiết nghĩ cũng cần nói sơ qua để bạn dễ hình dung. Bánh xèo ở miệt Cồn Bãi nói riêng, ở đồng bằng hạ lưu sông Mekong nói chung, được chế biến đơn giản hay cầu kỳ, tùy theo sở thích. Dạ 15.000 cái. Nhưng thành phần nguyên liệu cơ bản phải có, bao gồm bột gạo xay nhuyễn, sau đó trộn với bột cà ri và gia vị.
Dạ, vịt bằm nhuyễn, xương bằm, còn thịt thì lóc. Nhân bánh bên trong gồm tép giá đậu xanh hay hạt đậu xanh nguyên hạt nấu chín. Tùy theo sở thích của mỗi người hay phong cách ẩm thực của mỗi vùng miền, nhưng phần cơ bản nhất của bánh xèo là nhân bánh được chế biến từ thịt vịt xiêm bằm nhuyễn rất phổ biến. Có lẽ ngon hơn các nguyên liệu khác nên được nhiều người ưa chuộng. Sau khi nguyên liệu được chuẩn bị xong, chảo nóng được thoa dầu và bắt sẵn trên bếp. Người thợ tráng bánh sẽ phủ một lớp bột mỏng đều khắp chảo. Cách tráng chiếc bánh như vũ điệu đã phần nào nói lên sự khéo léo và cái tâm của chủ quán đặt vào chiếc bánh. Lớp bột này như chiếc áo giáp để ôm trọn phần nhân. Chiếc bánh ngon hay dở là phần chiếc áo giáp này. Nguyên liệu ngon và sự khéo léo là chưa đủ. Bánh xèo ngon là phải được thưởng thức ngay và luôn tại chỗ để cảm nhận vị giòn tan của lớp áo giáp bên ngoài và hương thơm của lớp bột mỏng. Ở đây, người đầu bếp còn khéo léo thêm vào phần nhân bánh một ít bông điên điển. Chẳng những đóng vai trò làm rau mà còn với vai trò trang điểm. Còn nữa, các loại rau ăn kèm là cải xanh, xà lách, giáp cá, dưa leo và nước chấm đặc sánh, đỏ đậm từ đu đủ sắc sợi, tạo thành một bản tổng hợp hài hòa màu sắc, mùi vị có trong chiếc bánh xèo ở Cồn Én. Được gặp những con người thân thiện với cách sống giản dị, được ngắm thiên nhiên với sinh cảnh đa dạng, với không gian khoáng đạt, trong lành, được tận mắt chứng kiến hoạt động sinh kế sôi động với ẩm thực phong phú đa dạng, giúp chúng tôi hiểu thêm về thiên nhiên, con người của các làng nổi ven sông, càng làm chúng tôi yêu hơn vùng đất này.